Trân trọng chào các bạn. Trong video này mình muốn giới thiệu các di tích lịch sử trên đảo Côn Sơn thuộc quần đảo Côn Đảo đến các bạn. Mình là ai? Mình tên là Mihai, người Rumani sống ở Việt Nam từ năm 2008. Mình rất thích lịch sử Việt Nam, cho nên khi đi phượt xe máy ở khắp nơi ở Việt Nam, mình luôn luôn tham quan các di tích nổi tiếng và ít nổi tiếng. Điện Biên Phủ này, thành Cổ Loa, thành Nhà Hồ, đường Hồ Chí Minh Tây nổi tiếng trong lịch sử, địa đảo Củ Chi, thành Quảng Trị, Khe Xanh, Cầu Gãy, Sông Bé. Nếu nói về lịch sử thì nước nào, dân tộc nào cũng có lịch sử thú vị để tìm hiểu biết. Nhưng tại sao lại lịch sử Việt Nam hay hơn thế? Đối với mình, có lẽ một phần là vì lịch sử Việt Nam giống lịch sử nước mình, Rumani, là hai đất nước nhỏ cứ đấu tranh với những đế quốc trong suốt lịch sử nước mình. Quay trở lại đảo Côn Sơn. Năm 1862, thực dân Pháp đã mở trại đầu tiên và gọi nó là Banh 1, mượn từ tiếng Pháp. Banh là trại giam. Sau đó thời Mỹ nó đổi tên Phú Hải, mà khi mình qua tham quan, trại bị đóng cửa. Có lẽ sửa chữa, nhưng theo mình biết các bạn vẫn có thể tham quan ở đây bình thường. Vậy thì mình đi tiếp tham quan Banh 2, sau thầy Pháp gọi là Phú Sơn, và gặp cô quản lý di tích này. Cô ấy tuyệt vời giải thích rất rõ ràng về nhà tù cho người tò mò lịch sử Việt Nam này. Ok, đây là một Đây Phú là- Hải đóng cửa. Gọi chung là nhà tù Côn Đảo À, thôi. không có Còn cái mình- điểm nào gọi là không, nhà tù Côn Đảo. Đây là tới 9 cái nhà tù lận. Có nhưng- bao mấy cái? 9. 9. Còn thằng cải 8 và 9 thì mới xây móng lên. Ghi xuống một khúc nữa, nó lại ghi ở ngoài bằng tiếng Việt là trại Phú Bình, Phú An. Vâng. Đó là chuồng cọp kiểu Mỹ. À, Nó thầy đúng Mỹ. nằm trên Vâng. đường này. Ok. Bình thường chúng mà đi ra, mình đăng ký trước, nói tôi muốn là giới thiệu tiếng Anh thì phải có người họ giới thiệu tiếng Anh cho mình, nhưng phải đăng ký trước. Vâng, không em hiểu tiếng Việt hết mà. Đó thì 2 tiếng rưỡi mới xong Đúng 5 rồi. điểm. Vâng. Đó là cái khu đó là khu biệt giam những người tù chính trị cao cấp á. Còn cái khu bên này là cũng giam tù chính trị. Vâng, vâng. Đó thì em đi từ bên này sang. Vậy đầu tiên chúng ta vào khu kỷ luật, gọi là khu Xà Lim, đã từng giam giữ các nhà chính trị và các nhà yêu nước như Lê Hồng Phong, Nguyễn An Ninh. Mình phải thừa nhận là đi bộ một mình ở đây khiến mình thấy u tối và cô đơn. Chỉ nghe thấy tiếng bước chân của chính mình ấy. Đây là cái phòng mà chúng giam giữ đồng chí Lê Hồng Phong, tổng bí thư đầu tiên của Đảng Cộng sản Đông Dương. Đồng chí Lê Hồng Phong cũng mất tại nhà tù Côn Đảo này vào đúng ngày sinh nhật thứ 40 của ông ấy, mùng 6 tháng 9 năm 1942. Tại đây, các đồng chí đã tổ chức các lớp học tập văn hóa, lý luận, đào tạo và rèn luyện cán bộ cho Đảng và Nhà nước Việt Nam. Nhiều đồng chí lãnh đạo của Đảng và Nhà nước Việt Nam đã trưởng thành về lý luận từ các lớp học ở Banh 2 như Nguyễn Văn Cử, Lê Duẩn, Phạm Văn Đồng, Hoàng Quốc Việt, Lê Thanh Nghị, Lương Khánh Thiện, Hà Huy Giáp. Trước khi sang Côn Đảo, mình cũng nghĩ là nhà tù Côn Đảo nó là một tòa nhà giống như nhà tù Phú Quốc hoặc nhà tù Hỏa Lò. Nhưng thực ra, nhà tù Côn Đảo không chỉ là một trại giam mà là cả một hệ thống bao gồm gần 10 trại tất cả, xây bởi thực dân Pháp rồi bởi giặc Mỹ. Tuy nhiên hiện tại số lượng trại giam mở cho khách tham quan là 5 trong số đó. Hiện tại, tên của các di tích do Pháp xây là Phú Hải M1862, Phú Sơn 1916, Phú Thọ 1928 và Phú Tường 1941. Các trại đã đổi tên mấy lần, vậy tên của các di tích hiện tại là tên gọi cuối lúc đóng cửa của mỗi trại.
Tiếp theo, các bạn có thể đi trại Phú Thọ nhưng chỉ xem ở ngoài thôi, hiện không mở cửa. Nên mình sẽ giới thiệu tiếp trại Phú Tường, nơi bạn có thể tham quan chuồng cọp Pháp. Cảm ơn. Thế nhưng chuồng cọp Pháp cụ thể là gì? Chúng ta hãy xem nhé. Tốt nhất là các bạn đến trại Phú Tường sớm, vì khoảng 9 giờ sáng bắt đầu nắng và nóng rồi, chắc gần buổi trưa thì khủng khiếp. Bạn nhận ra những phòng giam này không có mái. Đây chính là mục đích. Chúng được gọi là phòng tắm nắng và là một hình thức tra tấn khác. Ngồi ở đây suốt cả ngày và bị mặt trời thiêu đốt, có chịu được không? Chuồng cọp Pháp là tên gọi khu trại giam biệt lập do thực dân Pháp xây dựng để giam giữ, tra tấn các tù chính trị nhằm khuất phục ý chí chiến đấu. Ở đây tù nhân không một lúc nào được yên, bất cứ lúc nào cũng có những cặp mắt soi mói của cai ngục, bất cứ lúc nào họ cũng có thể bị đánh, bị giải vôi bột. Kết thúc thầy Pháp thì mình dẫn các bạn qua các trại thời Mỹ. Tên của các di tích trại giam thời Mỹ là Phú Phong M1962, Phú An 1968, Phú Bình 1971 và Phú Hưng. Phú Phong giống như Phú Thọ thì không mở cửa nên bạn qua Phú An trước rồi Phú Bình. Tại Phú Bình các bạn có thể thấy chuồng cọp thời Mỹ, mục đích giống như các chuồng cọp Pháp, tra tấn cả thể chất lẫn tâm lý, nhưng kiểu xây dựng và số lượng khác. Khi mình tham quan nhà tù Côn Đảo, mình cảm thấy xúc động, đầy cảm xúc và như mình thực sự sống trong lịch sử đó. Đi dạo quanh các trại giam mang lại cho mình trải nghiệm rất thực tế. Đó là lý do mình thích tham quan các di tích lịch sử ở Việt Nam hơn là xem phim tài liệu. Cuối cùng, tại Phú Hưng chỉ có mấy cột thôi, vì năm 1973 sau Hiệp định Paris, chúng đã bỏ luôn, cũng giống như trại số 9. Thế là hết các trại trong hệ thống nhà tù Côn Đảo các bạn. Năm 1975, vài ngày sau ngày giải phóng vĩ đại, các tù nhân ở Côn Đảo đã được cứu và về đất liền bởi quân đội nhân dân, kết thúc một giai đoạn tàn bạo và kinh hoàng trong lịch sử Việt Nam. Tiếp theo chúng mình đến Nha Trang, Hàng Dương. Đây là nơi yên nghỉ của nhiều anh hùng, chắc là nổi tiếng nhất là nữ anh hùng Võ Thị Sáu, mất vào ngày 23 tháng 1 năm 1952 do thực dân Pháp xử bắn. Để xe ra à chú? Anh gửi đâu? Romania. Trong video này mình chỉ giới thiệu về hệ thống nhà tù Côn Đảo này, Nha Trang, Hàng Dương, nơi an nghỉ của các anh hùng, và còn một nơi tra tấn tù nhân gọi là chuồng bò. Nhưng Côn Đảo còn nhiều di tích nữa và mình mời bạn xem video này với thông tin tổng quan về Côn Đảo, từ lịch sử đến bãi biển đẹp nhất, vườn quốc gia, thuê phòng ở đâu, ngắm hoàng hôn ở đâu, tất tần tật. Nhớ xem phần mô tả trong video này để xem danh sách với đường liên kết của tất cả các di tích lịch sử trong video này cũng như di tích không có trong video, như ví dụ cầu tàu 914, bảo tàng Côn Đảo, sở Lò Vôi, Nha Trang Hàng Keo và dinh Chúa Đảo.
Theo lời Đại tá Lê Văn Thiện kể lại trong sách Tình Đất Đỏ, trong thời gian bị giam cầm ở địa ngục trần gian Côn Đảo, ông bị giam chung phòng với một tù nhân tên là Tám Vàng, 70 tuổi, bị kết án chung thân. Ông Tám Vàng kể lại phút cuối cùng của nữ anh hùng Võ Thị Sáu. Chị Sáu vào góc bàn, Trung lấy khăn bịt mắt nhưng chị Sáu phản đối không cho bịt. Chị vẫn tự nhiên, hiên ngang ca hát, mắt sáng rực, nhìn thẳng vào bọn lính sắp bắn hát bài Chiến sĩ Việt Nam. Tên lính Lê Dương cách chị Sáu 15 mét, khi bắn chị không chết, vẫn hát. Đôi mắt nhìn thẳng vào bọn lính bắn chị. Bọn lính run sợ, không dám bắn tiếp. Tên chúa đảo chạy đến, hò hét, bọn lính bắn tiếp. Tiếp theo, chúng mình đến khu biệt lập chuồng bò. Ở đây, địch sử dụng hầm chứa phân bò này có chiều sâu 3 mét để ngâm người tù xuống đó. Có người tù đã bị dòi ăn đến xương rồi chết. Đây là cách tra tấn hành hạ cực kỳ dã man và bí mật. Tất cả các điểm di tích lịch sử ở Côn Đảo nằm ở không quá xa nhau. Bạn có thể mua vé đi theo nhóm, hoặc có thể thuê xe máy mà tự đi, như mình thích, tự khám phá, tự đọc thông tin, tự hỏi người dân hoặc nhân viên ở các điểm tham quan. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình làm vì đam mê lịch sử nước Việt Nam. Mời các bạn đăng ký kênh và mình rất mong đợi ý kiến về video này của các bạn trong phần bình luận.